Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tán thán duyên khởi. Series Tán thán duyên khởi được triển khai dựa trên tinh thần giảng dạy của Ngài Dalai Lama về cốt lõi trí tuệ của Phật Pháp. Xuyên suốt chuỗi nội dung này, duyên khởi không được trình bày như một niềm tin, mà như một nguyên lý giúp con người thấy rõ bản chất của khổ đau và con đường chuyển hóa. Thông qua cách tiếp cận lý trí, mạch lạc và thực nghiệm, series này hướng đến việc giúp người học hiểu đúng để bớt khổ, thay vì tin nhiều mà không hiểu. Tập 1. Khác nhau giữa đức tin mù quáng và trí tuệ. Trong các buổi giảng mở đầu cho bản văn tán thán duyên khởi, Ngài Dalai Lama không bắt đầu bằng triết lý cao siêu, cũng không đi thẳng vào những khái niệm khó hiểu. Ngài bắt đầu từ một vấn đề rất căn bản, nhưng lại là gốc rễ của hầu hết mọi hiểu lầm về Phật Pháp. Cách con người tin. Theo Ngài, trong suốt nhiều thế kỷ, rất nhiều người tự nhận mình là người học Phật, nhưng thực chất chỉ đang duy trì một thói quen tín ngưỡng. Họ từng đọc, lễ bái, nương tựa vào danh xưng Tam Bảo, nhưng khi được hỏi Tam Bảo là gì, Phật là gì, Pháp là gì, Tăng là gì, thì lại không thể trả lời rõ ràng. Niềm tin ấy tồn tại, nhưng không đi kèm với sự hiểu biết. Ngài Dalai Lama cho rằng, đó không phải là tinh thần cốt lõi của Phật Pháp. Trong truyền thống Ấn Độ cổ điển, nơi Phật Pháp được hình thành và phát triển, người học đạo được phân thành hai khuynh hướng. Một bên là những người có xu hướng nương vào niềm tin thuần túy, tiếp nhận giáo Pháp như một tập tục truyền thống. Bên còn lại là những người có xu hướng truy vấn, suy xét, muốn biết vì sao mình nương tựa, vì sao mình tu tập, và mục đích tối hậu của con đường ấy là gì. Ngài Dalai Lama nhấn mạnh rằng, Phật Pháp vốn được thiết lập cho nhóm thứ hai. Đức Phật không dạy con người tin vì sợ hãi, cũng không dạy tin vì thói quen. Ngài dạy con người thấy, rồi từ cái thấy ấy mà phát sinh niềm tin vững chắc. Vì thế, trong Phật Pháp, trí tuệ không đứng sau niềm tin, mà niềm tin phải được sinh ra từ trí tuệ. Ngài Dalai Lama đặc biệt nhấn mạnh điều này trong bối cảnh thời đại hiện nay. Đây không còn là thời kỳ mà con người chấp nhận một giáo lý chỉ vì nó được truyền lại từ quá khứ. Con người hiện đại được đào tạo để đặt câu hỏi, để phân tích, để kiểm chứng. Nếu Phật Pháp không thể đứng vững trước sự khảo sát của lý trí, thì chính Phật Pháp sẽ tự đánh mất giá trị của mình. Theo Ngài, một người chỉ từng đọc lời quy y, nhưng không hiểu đối tượng quy y là gì, thì việc quy y ấy chưa trọn vẹn. Không hiểu Phật là bậc giác ngộ ra sao, không hiểu Pháp là con đường chấm dứt khổ đau như thế nào, không hiểu Tăng là đoàn thể hành trì dựa trên giới, định, tuệ, thì việc xưng danh Tam Bảo chỉ dừng lại ở hình thức. Phật Pháp không phủ nhận niềm tin, nhưng cũng không tôn vinh niềm tin mù quáng. Ngài Dalai Lama cho rằng, niềm tin không được kiểm chứng bằng lý trí sẽ rất mong manh. Khi gặp nghịch cảnh, khi đối diện đau khổ lớn, hoặc khi tiếp xúc với những quan điểm trái chiều, loại niềm tin ấy rất dễ sụp đổ. Ngược lại, một niềm tin được xây dựng trên hiểu biết thì khác. Khi người học Phật hiểu rõ vì sao khổ đau phát sinh, hiểu rõ nhân quả vận hành ra sao, hiểu rõ tâm thức được chuyển hóa bằng cách nào, thì niềm tin ấy không còn phụ thuộc vào hoàn cảnh bên ngoài. Nó trở thành một sự xác tín nội tâm. Trong bài giảng, Ngài Dalai Lama cũng chỉ ra một vấn đề quan trọng. Phật Pháp không tồn tại để giải thích vũ trụ theo kiểu thần thoại, cũng không nhằm thỏa mãn nhu cầu tâm linh bằng cách cầu xin. Phật Pháp tồn tại để trả lời một câu hỏi rất thực tế. Vì sao con người khổ? Và làm thế nào để chấm dứt khổ đau ấy? Muốn trả lời câu hỏi đó, không thể chỉ dựa vào niềm tin. Bởi khổ đau là một kinh nghiệm trực tiếp diễn ra trong tâm. Muốn chuyển hóa khổ đau, phải hiểu cơ chế vận hành của tâm. Mà hiểu, thì bắt buộc phải dùng trí tuệ. Chính vì vậy, ngay từ đầu, Ngài Dalai Lama đặt ra một tiêu chuẩn rất rõ ràng. Học Phật Pháp là học để hiểu, không phải học để tin. Tin chỉ là kết quả tự nhiên phát sinh. Ngài cũng nhắc lại tinh thần mà Đức Phật từng dạy các đệ tử. Không chấp nhận một lời dạy chỉ vì nó được truyền lại, chỉ vì người nói có uy tín, hay chỉ vì nó phù hợp với niềm tin sẵn có của bản thân.
Mỗi lời dạy đều cần được quán chiếu, phân tích, đối chiếu với kinh nghiệm thực tế của chính mình. Trong bối cảnh ấy, tán thán duyên khởi không phải là một bản văn để tán tụng mang tính nghi lễ. Nó là sự tán thán trí tuệ giác ngộ của Đức Phật, người đã thấy ra bản chất duyên sinh của mọi hiện tượng và từ đó chỉ ra con đường thoát khổ dựa trên hiểu biết, chứ không dựa trên cầu xin. Vì vậy, tập mở đầu này không nhằm thuyết phục người nghe tin vào Phật Pháp. Nó chỉ đặt ra một nền móng. Nếu muốn bước vào con đường này, trước hết phải học cách thay cho đúng. Và chỉ khi cái thấy được đặt trên nền tảng lý trí, Phật Pháp mới thực sự trở thành con đường giải thoát, chứ không phải một hệ thống tín ngưỡng mang tính an ủi. Trong tập tiếp theo, Ngài Dalai Lama sẽ làm rõ Phật Pháp thực sự là gì, giải thích ý nghĩa của chữ Pháp như sự bảo hộ khỏi khổ đau, và vì sao trong tâm của con đường này nằm ở sự chuyển hóa nơi tâm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.